Chỉ mới nhìn qua người đàn ông đang ngồi xổm dưới đất, cô bé lập tức nắm chặt hai tay, chỉ vì người đàn ông trước mắt chính là gian tế của địch quốc. Không phải, cũng không phải. Nhuyễn Nhuyễn có khác không? Bố có sữa Wahaha còn thích uống nhất đây. Bố đừng có quấy rầy. Nhuyễn Nhuyễn đang quan sát kẻ xấu, không được phân tâm. Giang Hải Phong nhìn dáng vẻ nghiêm túc của Nhuyễn Nhuyễn, đành bất lực ngậm miệng lại. Đúng lúc này, một người đàn ông đeo khẩu trang đi về phía Nhuyễn Nhuyễn. Nhuyễn Nhuyễn chỉ vào người đàn ông ngoài cửa kính gọi, bố ơi, mùi trên người chú đó hôi quá. Mục tiêu xuất hiện, chuẩn bị hành động. Chính là chú ấy đó bố. Mau bắt chú ấy lại. Hai vệ binh lao vút ra như tên bắn. Một trái một phải đè chặt chủ nhiệm Triệu còn đang ngơ ngác. Các người làm gì vậy? Thả tôi ra, tôi là Triệu vệ bình. Chúng tôi nghi ngờ ông có liên quan đến hoạt động gián điệp. Mời hợp tác điều tra. Cái gì? Các người điên rồi sao? Tôi là phó chủ nhiệm khoa dược của bệnh viện quân khu. Tôi đã phục vụ quân đội 20 năm rồi. Các người dựa vào cái gì mà bắt tôi đi? Tôi bị oan. Các người không được đối xử với tôi như vậy. Tôi muốn gặp luật sư. Ngay lúc này, Nhuyễn Nhuyễn từ phòng quan sát bước ra, đi tới trước mặt Triệu vệ bình. Chú ơi, trên tay chú có rất nhiều khí chất. Chú đã chạm vào thứ bẩn thỉu khiến rất nhiều người bị chót. Cô bé, cháu đang nói gì vậy? Ta là bác sĩ, ngày nào cũng phải tiếp xúc với thuốc. Đương nhiên là sẽ có mùi thuốc rồi. Không phải mùi thuốc, là khí chất. Chú đã hại người. Sắc mặt Triệu vệ bình lập tức thay đổi, từ trắng bạch chuyển sang xanh mét. Trong mắt lóe lên một tia hoảng loạn. Cháu đừng có nói bậy bạ. Có tin ta đánh cháu không? Khám xét nơi ở và văn phòng của ông ta. Bây giờ thẩm vấn ngay lập tức. Cục trưởng Giang, phiền mọi người đợi ở đây một lát. Tôi đi chỉ huy khám xét hiện trường đây. Đến đi đi. Bố ơi, chú đó thực sự là người xấu. Nhuyễn Nhuyễn có thể thấy luồng khí chất chóc trên tay chú ấy rất nồng, rất nồng. Còn xấu xa hơn cả mấy con sâu đục xương mà sư phụ từng nói nữa. Nhuyễn Nhuyễn làm tốt lắm. Bây giờ chúng ta chỉ cần đợi kết quả thôi. 2 tiếng sau, sắc mặt Thẩm Mặc xanh mét trở về. Tổng viện quân khu tìm chúng tôi. Trong hầm ngầm nhà Triệu vệ bình đã phát hiện ra một phòng thí nghiệm bí mật. Bên trong có đủ loại dược phẩm kịch độc, thiết bị thí nghiệm, còn có một lượng lớn bản sao tài liệu mật của quân đội ta. Điều đáng sợ nhất là chúng tôi đã tìm thấy một bản kế hoạch nghiên cứu vũ khí sinh hóa. Mục tiêu là nghiên cứu một loại chất độc thần kinh có thể khiến các chiến sĩ quân đội ta mất đi sức chiến đấu tập thể. Ý anh là chất độc mà Hàn Á chúng phải là sản phẩm thử nghiệm của kế hoạch này sao? Còn Triệu vệ bình chính là người thực hiện kế hoạch này. Hắn đã khai rồi, vì bằng chứng quá nhiều. Hắn căn bản không thể chối cãi. Hắn thú nhận trong 10 năm qua, hắn đã chuyển đi ít nhất hàng trăm tài liệu mật, nghiên cứu ra hơn 10 loại thuốc độc. Cái đồ xúc sinh này, hắn khai rằng công thức của loại khí độc thần kinh đó đã bị truyền ra ngoài rồi. Địch đặc chuẩn bị sản xuất quy mô lớn. Nói cách khác, nếu chúng ta không thể nhanh chóng nghiên cứu ra thuốc giải, một khi địch đặc đưa chất độc vào sử dụng, quân đội ta sẽ phải đối mặt với một đòn tấn công thảm khốc. Anh muốn để Nhuyễn Nhuyễn giúp nghiên cứu thuốc giải. Đúng vậy, nếu con bé có thể nghiên cứu ra thuốc giải, quân đội ta có thể chuẩn bị sẵn sàng, không lo hậu họa. Nhuyễn Nhuyễn có thể thử xem, nhưng Nhuyễn Nhuyễn cần phải xem loại độc đó mới biết được cách chữa trị. Trong phòng thí nghiệm của Triệu vệ bình, chúng tôi đã tìm thấy mẫu thuốc độc. Tôi có thể đưa con đi xem. Được. Vậy chúng ta đi xem thử đi. Cả nhóm cứ thế đi đến hầm ngầm nhà Triệu vệ bình. Cạnh tường của tầng hầm bày đủ loại dụng cụ thủy tinh và thiết bị thí nghiệm. Đây chính là loại chất độc thần kinh đó. Theo lời khai của Triệu vệ bình, đây là thành quả mới nhất của hắn. Độc tính mạnh gấp 10 lần so với phiên bản trước. Loại độc này còn tệ hơn tất cả những loại độc mà Nhuyễn Nhuyễn từng thấy. Nó không giết người ta ngay lập tức, mà là từ từ gặm nhấm tinh thần của con người, khiến người ta trở thành một xác sống. Vậy có cách nào chữa không ạ? Có à, nhưng cần rất nhiều loại dược liệu, còn phải dùng phương pháp đặc biệt để luyện chế. Hơn nữa, vẫn cần một thứ để làm thuốc dẫn. Cần thứ gì mới được? Cửu tử hoàn hồn thảo. Đây là một loại cỏ rất hiếm. Nó mọc ở những nơi cực kỳ lạnh giá. Sư phụ nói 100 năm mới mọc một lần. Dược liệu quý hiếm như vậy thì biết tìm ở đâu? Nhuyễn Nhuyễn, nếu không có loại cỏ này, liệu có thể chế ra thuốc giải không? Không có cửu tử hoàn hồn thảo, dù có chế ra thuốc cũng chỉ trị được phần ngọn chứ không trị được gốc. Sau một thời gian bệnh sẽ lại tái phát. Tất cả các trạm tình báo chú ý tìm kiếm. Cửu tử hoàn hồn thảo mọc ở vùng cực lạnh, 100 năm mới có một lần. Sau khi phát hiện phải báo cáo ngay lập tức. Ngoài ra, hãy liên hệ với Viện Nghiên cứu Trung y, tra cứu tất cả các cổ tịch, tìm kiếm các ghi chép liên quan. Vậy chúng ta về trước đã, cho tìm được cỏ rồi tính tiếp. Nhuyễn Nhuyễn có thể làm một loại thuốc giảm nhẹ trước. Tuy không thể chữa khỏi hoàn toàn,
nhưng có thể khiến người trúng độc bớt đau đớn hơn. Cũng có thể kéo dài thời gian để tìm cỏ. Bố sẽ sắp xếp phòng thí nghiệm tốt nhất cho con. Cần dược liệu gì cứ việc nói. Sau khi trở về tứ hợp viện, Nhuyễn Nhuyễn lập tức chui vào phòng sách. Từ trong túi nhỏ lấy ra món đồ sư phụ để lại cho mình. Thần nông bách thảo kim chú. Thời gian trôi qua từng phút từng giây. Nửa giờ sau, Nhuyễn Nhuyễn bỗng dừng tay. Tìm thấy rồi. Tìm thấy gì rồi con? Bố nhìn xem. Ở đây có viết về phệ thần cổ. Phệ thần cổ là một loại tà thuật, dùng chất độc của trăm loài sâu bọ luyện thành ký sinh trong cơ thể người, ăn mòn tinh thần của họ. Người trúng độc thần trí không tỉnh táo, như một xác không hồn. Dù có thấu xương cũng khó phòng trị. Phải tìm được cửu tử hoàn hồn thảo mới có thể hóa giải. Loại cổ này đã thất truyền từ lâu, nhưng khi tách khỏi cơ thể Nhuyễn Nhuyễn, độc tính của nó có phần suy giảm. Loại cổ này có thể dùng phương pháp điều mệnh để tạm hoãn, sau đó tìm cửu tử hoàn hồn thảo để chữa trị tận gốc. Nhuyễn Nhuyễn nói tiếp, cửu tử hoàn hồn thảo sinh trưởng ở nơi cực âm cực hàn, trăm năm khó gặp, phải có duyên mới có thể tìm được ạ. Nhuyễn Nhuyễn, trong người con có độc sao? Sư phụ nói Nhuyễn Nhuyễn vừa sinh ra đã mang độc rồi. Nếu không nhờ linh khí của thần ý cốt trấn áp, Nhuyễn Nhuyễn sớm đã mất rồi. Vì vậy sư phụ mới nhận Nhuyễn Nhuyễn làm đồ đệ, truyền thụ y thuật cho Nhuyễn Nhuyễn. Kim Giang Hải Phòng thắt lại đau đớn. Tại sao không nói cho bố biết sớm hơn? Vì sư phụ nói trên người bố có long khí, có thể giúp Nhuyễn Nhuyễn trấn áp độc tố. Thế nên Nhuyễn Nhuyễn chỉ cần ở bên cạnh bố thì sẽ không sao hết. Tôi nhất định phải sớm tìm được cửu tử hoàn hồn thảo, không chỉ là để có thuốc giải, mà còn là để cứu con gái mình.